Ánh mắt của Hứa Khải thật âu yếm nhìn Đàm Tùng Vận khi họ tình cờ gặp nhau. Trong thế giới giải trí, nơi mọi khoảnh khắc đều có thể trở thành tiêu điểm của công chúng, đôi khi chỉ một ánh nhìn cũng đủ khiến người ta nhớ mãi. Không cần lời nói, không cần hành động quá lớn, chỉ một ánh mắt thoáng qua cũng có thể kể nên cả một câu chuyện dài. Một trong những khoảnh khắc khiến nhiều người hâm mộ nhớ mãi chính là lần Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tình cờ gặp lại nhau trong một sự kiện giải trí. Đó không phải là buổi quảng bá phim, cũng không phải là một hoạt động được sắp xếp trước, nhưng chính vì sự bất ngờ ấy mà mọi thứ trở nên tự nhiên và chân thật hơn. Giữa không gian ồn ào của sự kiện, giữa ánh đèn và tiếng máy ảnh liên tục vang lên, khoảnh khắc hai người nhìn thấy nhau dường như khiến thời gian chậm lại trong vài giây ngắn ngủi, và chính ánh mắt ấy, ánh mắt của Hứa Khải đã khiến cộng đồng mạng bàn tán suốt một thời gian dài. Khoảnh khắc bất ngờ giữa đám đông, hôm đó là một buổi tụ họp của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng, các diễn viên, ca sĩ, nhà sản xuất và khách mời đều có mặt. Mỗi người bận rộn với lịch trình riêng của mình, phỏng vấn, chụp ảnh, trò chuyện với đồng nghiệp. Đàm Tùng Vận bước vào hội trường với nụ cười quen thuộc. Cô mặc một bộ trang phục đơn giản nhưng thanh lịch, phong thái nhẹ nhàng như mọi khi. Ở phía bên kia của căn phòng, Hứa Khải đang trò chuyện cùng vài người bạn trong ngành. Ban đầu, dường như cả hai đều chưa nhận ra sự có mặt của đối phương, nhưng rồi trong một khoảnh khắc rất tình cờ, ánh mắt họ chạm nhau. Đó là khoảnh khắc rất ngắn, nhưng đủ để khiến mọi người xung quanh nhận ra một điều gì đó đặc biệt. Ánh mắt không cần lời giải thích. Khi nhìn thấy Đàm Tùng Vận, ánh mắt của Hứa Khải lập tức thay đổi. Trước đó anh đang nói chuyện khá sôi nổi với bạn bè, nhưng khi nhận ra cô, biểu cảm của anh chậm lại, ánh mắt trở nên dịu dàng hơn, giống như khi một người bất ngờ gặp lại một người quen thân thiết. Không có sự ngạc nhiên quá lớn, không có phản ứng khoa trương, chỉ là một ánh nhìn rất bình thường nhưng lại mang theo sự ấm áp. Nhiều người sau đó khi xem lại đoạn video ghi lại khoảnh khắc ấy đều nhận xét rằng ánh mắt của Hứa Khải lúc đó giống như đang nói một điều gì đó, không phải bằng lời mà bằng cảm xúc. Khi nhận ra ánh nhìn ấy, Đàm Tùng Vận cũng mỉm cười. Nụ cười của cô không quá lớn, chỉ là một nụ cười nhẹ, nhưng nó mang lại cảm giác rất tự nhiên, giống như hai người bạn lâu ngày gặp lại. Có người nói rằng nụ cười ấy giống như một cách chào hỏi không cần lời nói, có người lại cho rằng đó là dấu hiệu của sự thân thiết. Dù thế nào đi nữa, khoảnh khắc ấy đã khiến nhiều người cảm thấy ấm áp. Khoảng cách giữa hai người sau khi nhận ra nhau, Hứa Khải bước vài bước về phía Đàm Tùng Vận, không quá vội vàng, cũng không quá chậm, chỉ là bước đi tự nhiên của một người muốn chào hỏi một người quen. Hai người đứng nói chuyện với nhau trong vài phút, từ bên ngoài nhìn vào, cuộc trò chuyện ấy rất bình thường, nhưng đối với người hâm mộ, mọi chi tiết đều trở nên đáng chú ý. Cách họ đứng gần nhau, cách họ nhìn vào mắt nhau khi nói chuyện, cách họ cùng cười khi nhắc đến điều gì đó, tất cả những điều đó khiến khoảnh khắc trở nên đặc biệt hơn. Khi mạng xã hội bắt đầu chú ý sau sự kiện, một đoạn video ngắn ghi lại khoảnh khắc ánh mắt của Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận đã được lan truyền trên mạng. Chỉ trong thời gian ngắn, đoạn video ấy thu hút hàng triệu lượt xem. Nhiều người bình luận rằng ánh mắt của anh lúc đó rất dịu dàng. Một số fan thậm chí còn nói rằng ánh mắt đó không thể giả được. Tất nhiên, cũng có người cho rằng đó chỉ là cách hai đồng nghiệp chào hỏi nhau một cách lịch sự. Nhưng dù ý kiến khác nhau thế nào, mọi người đều đồng ý rằng khoảnh khắc ấy rất đẹp. Vì sao ánh mắt lại khiến người ta xúc động? Trong giao tiếp của con người, ánh mắt đóng vai trò rất quan trọng. Một ánh nhìn có thể truyền tải cảm xúc nhanh hơn cả lời nói. Khi một người nhìn người khác với sự quan tâm thật sự, ánh mắt thường trở nên mềm mại và tập trung hơn. Trong trường hợp của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, ánh mắt ấy không kéo dài quá lâu, nhưng nó đủ để khiến người xem cảm nhận được sự chân thành. Góc nhìn của người hâm mộ đối với nhiều fan, khoảnh khắc này giống như một mảnh ghép nhỏ trong câu chuyện mà họ luôn yêu thích. Có thể đó chỉ là một sự trùng hợp, có thể đó chỉ là tình bạn giữa hai đồng nghiệp, nhưng chính sự mơ hồ ấy lại khiến mọi người cảm thấy tò mò và thích thú. Nhiều fan nói rằng họ thích những khoảnh khắc như vậy hơn là những câu chuyện được xác nhận rõ ràng, bởi vì khi không có câu trả lời chính thức, mỗi người có thể tưởng tượng theo cách riêng của mình. Một ký ức đẹp trong lòng khán giả. Thời gian trôi qua, sự kiện ấy dần trở thành một ký ức nhỏ trong cộng đồng người hâm mộ. Có thể sau này sẽ có nhiều khoảnh khắc mới hơn, nhiều câu chuyện khác thú vị hơn, nhưng ánh mắt của Hứa Khải ngày hôm đó vẫn được nhắc lại như một chi tiết đáng nhớ. Không phải vì nó quá lớn lao, mà vì nó rất giản dị. Trong thế giới giải trí, nơi mọi thứ thường được dàn dựng cẩn thận, những khoảnh khắc tự nhiên luôn có sức hút đặc biệt. Ánh mắt của Hứa Khải khi nhìn Đàm Tùng Vận hôm ấy có thể chỉ kéo dài vài giây, nhưng đối với những người đã nhìn thấy nó, vài giây ấy đủ để trở thành một câu chuyện đáng nhớ. Bởi vì đôi khi, một ánh nhìn chân thành có thể nói lên nhiều điều hơn cả ngàn lời nói. Nếu nhìn lại thật kỹ khoảnh khắc hôm ấy, nhiều người nhận ra rằng điều khiến ánh mắt của Hứa Khải trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở việc anh nhìn về phía Đàm Tùng Vận, mà còn nằm ở cách anh nhìn. Trong tâm lý học giao tiếp, ánh mắt thường phản ánh trạng thái cảm xúc rất chân thật. Khi con người nhìn một người quen, ánh nhìn thường chỉ lướt qua rất nhanh,
nhưng khi gặp một người khiến họ cảm thấy vui vẻ hoặc bất ngờ, ánh mắt thường dừng lại lâu hơn một chút, như thể cần thêm vài giây để xác nhận rằng mình không nhìn nhầm. Khoảnh khắc ấy dường như cũng xảy ra với Hứa Khải, ban đầu ánh mắt anh chỉ lướt qua đám đông, nhưng khi nhận ra Đàm Tùng Vận, ánh nhìn ấy lập tức chậm lại, không phải kiểu nhìn chằm chằm gây chú ý, mà là một ánh nhìn nhẹ nhàng, giống như khi một người bất ngờ thấy một gương mặt quen thuộc giữa rất nhiều người xa lạ. Điều đáng chú ý là sau khi nhận ra cô, ánh mắt của anh không rời đi ngay lập tức, trong vài giây ngắn ngủi, anh dường như quan sát cô kỹ hơn, không phải để tìm kiếm điều gì, mà giống như đang tận hưởng khoảnh khắc gặp lại. Những chuyển động rất nhỏ của cơ thể ngoài ánh mắt, ngôn ngữ cơ thể của Hứa Khải lúc ấy cũng khiến nhiều người chú ý. Khi nói chuyện với bạn bè, cơ thể anh ban đầu hướng về phía nhóm người đang đứng cạnh, nhưng khi phát hiện Đàm Tùng Vận, vai của anh hơi xoay về phía cô. Đây là một phản ứng rất tự nhiên của con người. Trong giao tiếp, khi chúng ta quan tâm đến ai đó, cơ thể thường vô thức xoay về phía người đó. Đó là một dạng tín hiệu cho thấy sự chú ý đang chuyển hướng. Một chi tiết nhỏ khác mà nhiều fan nhận ra là nụ cười của Hứa Khải. Ban đầu anh chỉ hơi nhếch môi, giống như một nụ cười nhận ra người quen, nhưng khi Đàm Tùng Vận cũng mỉm cười lại, nụ cười ấy rõ ràng hơn. Đó là kiểu nụ cười không quá lớn, nhưng ánh mắt lại sáng lên. Chính sự thay đổi rất nhẹ ấy khiến nhiều người cảm thấy khoảnh khắc trở nên ấm áp. Khoảng cách và nhịp bước sau khi nhận ra nhau, Hứa Khải bước về phía Đàm Tùng Vận. Điều đáng chú ý là anh không bước nhanh, cũng không vội vàng chen qua đám đông. Bước đi của anh khá bình tĩnh, giống như một người chắc chắn rằng người kia cũng đã nhìn thấy mình. Trong tâm lý giao tiếp, khi hai người đã có sự kết nối bằng ánh mắt, việc tiến lại gần thường diễn ra một cách tự nhiên hơn. Không cần gọi tên, không cần ra hiệu, cả hai đều hiểu rằng họ sắp chào hỏi nhau. Khoảnh khắc ấy, dù rất bình thường, nhưng lại mang đến cảm giác rất chân thật. Nếu ánh mắt của Hứa Khải là điểm khởi đầu của khoảnh khắc ấy, thì phản ứng của Đàm Tùng Vận lại khiến câu chuyện trở nên trọn vẹn hơn. Khi nhận ra anh đang nhìn mình, cô không tỏ ra quá bất ngờ. Thay vào đó, biểu cảm của cô giống như khi một người nhìn thấy một người quen cũ mà mình khá thân thiết, nụ cười rất đặc trưng. Điều đầu tiên dễ nhận thấy là nụ cười của cô. Đàm Tùng Vận vốn nổi tiếng với nụ cười rất tươi và tự nhiên, nhưng trong khoảnh khắc ấy, nụ cười của cô lại có chút khác biệt. Đó không phải là nụ cười lớn dành cho máy ảnh, mà là một nụ cười nhỏ hơn, nhẹ hơn, giống như một phản xạ rất tự nhiên. Nhiều người cho rằng nụ cười ấy mang theo một chút bất ngờ, không phải kiểu bất ngờ lớn, mà là cảm giác vui vẻ khi gặp lại một người quen trong hoàn cảnh không ngờ tới. Ánh mắt đáp lại, sau khi nhận ra ánh nhìn của Hứa Khải, ánh mắt của Đàm Tùng Vận cũng dừng lại trên gương mặt anh trong vài giây. Đó là một phản ứng rất tự nhiên, khi hai người nhìn nhau trong đám đông, họ thường cần vài giây để xác nhận rằng mình thực sự đã nhìn thấy nhau. Ánh mắt của cô khi ấy khá bình tĩnh, nhưng cũng mang theo sự thân thiện, không có sự ngượng ngùng rõ rệt, cũng không có sự xa cách, chỉ là ánh nhìn của hai người quen lâu ngày gặp lại. Một khoảnh khắc rất ngắn nhưng đáng nhớ, có thể đối với những người đứng gần đó, khoảnh khắc ấy chỉ là một cuộc chào hỏi bình thường giữa hai diễn viên, nhưng đối với nhiều người hâm mộ, đó lại là một hình ảnh rất đáng nhớ. Bởi vì đôi khi những cảm xúc chân thật nhất không nằm ở những lời nói lớn lao, mà nằm trong những phản ứng rất nhỏ, một ánh mắt dừng lại lâu hơn bình thường, một nụ cười nhẹ khi nhận ra nhau, một bước chân tiến lại gần, tất cả những điều ấy kết hợp lại tạo nên một khoảnh khắc mà nhiều người sau này vẫn nhớ. Và có lẽ chính sự giản dị ấy đã khiến câu chuyện trở nên đẹp hơn trong mắt khán giả.